Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Sau khi tắt đèn vào ban đêm, quản lý ký túc xá đột nhiên gửi tin nhắn trong nhóm để kiểm tra bất ngờ. Mọi người hãy bật đèn lên. Nếu không, báo cáo 6 phạm kỷ luật theo đi chơi qua đêm. Tôi đang đi bật đèn đây. Bạn học 503 đột nhiên nhắn tin riêng cho tôi nói đừng bật đèn. Hắn đang xác nhận phòng ngủ nào có người. 503 dùng chữ anh ấy. Nhưng quản lý của chúng tôi là một cô gái. Tôi lập tức trả lời tin nhắn hỏi anh ta ý gì. Người đàn ông, vâng, bạn không nhìn nhầm. Tôi không nói về ký túc xá, mà là người phạm tội. Tôi nhíu mày. Gửi tin nhắn hỏi làm sao bạn biết. Bạn đã báo cảnh sát chưa? Gọi cảnh sát rồi, dù sao cũng đừng bật đèn. Hắn không nhiều, thái độ giải thích làm tôi thêm nghi ngờ. Nhóm học sinh chúng tôi nghỉ phép còn ở lại trường. Tất cả đều là bởi vì treo môn quá nhiều phải bị đuổi học. Trường học mở cửa, để chúng tôi tập luyện khẩn cấp thi lại, để chúng tôi không chơi đùa cùng nhau. Ký túc xá mỗi người một phòng. Tôi nhớ có một bạn học tương đối sôi nổi, sống ở 107. Tôi đã tìm thấy WeChat của cô ấy, gửi tin nhắn hỏi cô ấy xem bạn đã bật đèn chưa. Tôi nghe nói có người trả lời ký túc xá cho chúng tôi bật đèn để xác nhận phòng ngủ nào có người. Chờ một chút, 107 thì trả lời lại rồi. 503 chàng trai xếp hạng cuối cùng trong khóa đào tạo và chúng tôi có tỷ lệ đậu. Nếu bạn 6 phạm kỷ luật, vậy không phải hắn thiếu một đối thủ sao? Tôi chợt nhận ra là vậy. 503 cũng quá ác độc, người phạm tội hay gì đó thực sự không hợp lý, quá bất hợp pháp. Nghĩ vậy, tôi đưa tay ra và nhấn công tắc đèn. Nhưng lúc này, tôi chợt nghĩ đến một chuyện. Tôi không nói với 107, là 503 nói có người điên. Tay tôi đưa ra để bật đèn lại rút lại. Thông tin của quản lý ký túc xá lại đến ngay lập tức. Còn chưa bật đèn sắp vào kiểm tra rồi. Tôi do dự. Những gì 503 nói thực sự quá thái quá. Giết người gì vậy? Tại sao lại là chúng tôi? Hắn không có một lời giải thích nào. Anh ấy cũng gửi tin nhắn riêng 107 cho nên rồi. 107 mới vừa mở miệng liền nói ra. Tôi đang muốn hỏi, nhưng 503 lại gửi tin nhắn cho tôi. Tầng 1 có 2 bạn học tôi đã nói rồi, nhưng họ không nghe. Tôi sợ đã bị giết. Tên tội phạm chắc chắn đã đi lên từ tầng 1. Quả nhiên là anh ta cũng đã gửi tin nhắn riêng rồi. Vậy thì sự nghi ngờ của tôi về 107 không chỉ còn là nữa. Một tin nhắn của 107 tiếp theo, khiến tôi phải nghi ngờ cô ta một lần nữa. Cô ấy hỏi tôi đúng rồi. Bạn sống ở ký túc xá nào? Không bật đèn cũng không sao. Tôi sẽ nói chuyện với quản lý ở tầng 1. Tôi lập tức cảm thấy rùng mình. Trước thông tin này, tôi vẫn có thể tin rằng người cầm điện thoại là chính 107. Nhưng người gửi tin nhắn này chắc chắn không phải là cô ta. Bởi vì cô ấy biết tôi sống ở 205. Có đúng như 503 nói không? Trong thời gian ngắn như vậy, hắn đã bị giết. Để chứng minh điều này, tôi lập tức tìm ra máy dự phòng trong túi, mở WeChat, mở video với tài khoản của bạn, sau đó đặt trên kệ sách, để camera phía sau nhắm vào cửa ký túc xá. Làm hết đi. Tôi vừa mở cửa ra ngoài, một bên nhắn lại 107 tin nhắn, tôi sống 205, nằm trên giường. Vừa rồi lại bị 503 dọa, thật sự không xuống bật đèn. Bạn nói giúp tôi đi, cảm ơn. Sau đó tôi cúi xuống và đi một đoạn đường trong bóng tối, đến phòng 211, mở cửa ra. May mắn thay, tôi mới chuyển đến ngày hôm qua, cả tầng đi qua một lần, mới biết khóa cửa số 211 bị hỏng. Tôi vào nhà, lấy điện thoại ra xem, cửa phòng ngủ 205 bị mở. Tốc độ cũng nhanh quá. Chân trước của tôi vừa đi, chân sau thì có người đi vào. Người đàn ông đó có một con dao trong tay, thân hình anh ấy sáng sủa, mục tiêu rõ ràng, đến thẳng giường. 503 nói thật đấy. Ký túc xá của chúng tôi thực sự có tội phạm, nhưng tại sao chúng ta chỉ là treo môn mà thôi? Không phải là ghê tởm. Tại sao phải không có sự khác biệt đối với chúng tôi? Sau khi nhìn không chung, hắn dường như hiểu ra trong ký túc xá không còn ai ở nữa. Hắn rút điện thoại ra. Ngay sau đó tôi nhận được tin nhắn từ 107. Không phải bạn sống ở 205 sao? Quả nhiên 503 lại nói đúng. 107 đã bị giết. Điện thoại của cô ta bị kẻ giết người lấy đi rồi. Tôi tự nhiên không dám trả lời cô ta, nhưng ông ấy vẫn tiếp tục gửi tin nhắn cho tôi. Tôi biết trốn cũng vô dụng. Chuyện tối nay phức tạp hơn bạn tưởng đấy. Lúc đó tôi chỉ muốn chạy trốn, cũng không ghi nhớ câu nói này. Nhưng thực ra mọi thứ vượt quá mong đợi của tôi. Bởi vì trong video, tôi thấy có người ngoài cửa nhìn qua ống kính. Sau khi tắt đèn vào ban đêm, quản lý ký túc xá đột nhiên gửi tin nhắn trong nhóm để kiểm tra bất ngờ. Mọi người hãy bật đèn lên. Nếu không, báo cáo 6 phạm kỷ luật theo đi chơi qua đêm. Người này mặc đồng phục. 503 nói hắn đã báo cảnh sát. Quả nhiên cũng thật sự quá tốt. Tôi nóng lòng muốn thấy anh ta xông vào ký túc xá, hạ tên cầm dao xuống. Nhưng điều làm tôi ngạc nhiên nhất là cái tên này chậm rãi đi vào ký túc xá, đứng cùng phòng với tội phạm. Tôi sẽ biết nguyên nhân ngay, bởi vì họ bắt đầu nói chuyện. Hình ảnh như vậy cực kỳ kỳ lạ. Một người đàn ông mặc đồ đen rất nghi ngờ là thủ phạm. Họ nói chuyện rất tự nhiên. Không có ai à? 205 chạy hẳn là nghe 503 động viên. Nhưng yên tâm, họ chỉ có một con đường chết. Tổng cộng chạy mấy người? 107 và 115 đã được tôi thêm vào rồi. Những người khác, họ vẫn còn đó. Chỉ có thể chắc chắn rằng 205 và 503 không còn nhiều thời gian. Chuyện báo cảnh sát thì đừng lo lắng. Đi đi. Tôi hỏi họ,
Tình huống gì? Tin ra mọi người càng sớm càng tốt. Họ chỉ nói chuyện như vậy. Một bên chậm rãi đi ra ký túc xá 205 và tôi chết lặng. Thì ra có 3 người bọn họ, thêm vào đó, nhiều hơn. Lúc này, điều duy nhất tôi có thể tin tưởng là 503. Nhưng nghĩ về hắn, người này cũng có vấn đề. Sao hắn lại biết nhiều như vậy? Tôi gửi tin nhắn cho 503 ngay lập tức. Tại sao bạn biết nhiều như vậy? Ngay sau đó, hắn nói với tôi rằng tôi biết cách sống sót. Bây giờ kể cả tôi và bạn, chỉ có 6 người còn sống. Chúng ta phải đến với nhau để thành công. Hắn không trả lời câu hỏi của tôi, nhưng lại đưa ra một đề nghị mang tính xây dựng, dẫn đến tôi vô thức đánh ra một dòng chữ. Vậy bạn ở đâu? Sắp nhấn gửi. Bỗng nhiên nghĩ đến, nếu tôi nhận được tin nhắn như vậy, tôi nhất định sẽ nghi ngờ đối phương là một trong những kẻ giết người. Giống như vừa rồi 107 hỏi tôi sống ở ký túc xá nào. Giống như người quản lý ký túc xá bảo tất cả chúng ta bật đèn lên. Thậm chí câu 503 chúng ta phải đến với nhau. Rất đáng ngờ. Đây là một câu dẫn tôi đi tìm anh ta. Không tốt. Tôi đã xóa thông tin gốc. Quay lại lạnh lùng trực tiếp hỏi hắn, bạn là hung thủ phải không? Và câu trả lời của anh ấy là ha, tôi lạnh như băng. Kết thúc rồi, chẳng lẽ 503 cũng bị giết? Nếu hắn chết hết, vậy thì tôi thực sự không biết phải làm gì. Sau tất cả những gì tôi biết về những gì đang xảy ra tối nay, không biết gì cả. Nhưng cũng may, mọi thứ không tệ như vậy đâu. Bởi vì 503 tiếp tục gửi một tin nhắn khác. Bạn thông minh lắm, tôi không chơi với lũ ngốc. Vào nhóm đi, chúng ta cùng nhau tìm cách. Tôi mới chợt nhận ra, hóa ra anh ta vừa kiểm tra tôi. Ngay lập tức tôi bị kéo vào một nhóm WeChat. Bên trong chỉ có 4 người. Ngoại trừ tôi và 503, còn có 308 và 511. Nhưng không phải có 6 người sao? Tôi chưa kịp hỏi, 503 bắt đầu nói chuyện. Được rồi. Trước hết, hãy để tôi nói rõ, chúng ta đều cách màn hình. Hoàn toàn không biết đối diện là loại quái quỷ rắn thần gì. Vì vậy, điều cấm kỵ đầu tiên tối nay là gặp mặt. Bất cứ ai muốn biết nơi ẩn náu của bạn, có thể trực tiếp xem hắn là hung thần. Và đêm nay, nếu chúng ta muốn sống, trốn như mèo và chuột. Cho nên quan trọng nhất, để tìm ra kẻ giết người là bao nhiêu người. Nghĩ tới đây, tôi vội vàng đánh máy nói rằng có 3 kẻ giết người. Nhưng vấn đề là, có một người đứng về phía họ. Mọi người đừng gọi cảnh sát nữa. 308 hình như rất ngạc nhiên hỏi tôi cái gì. Bạn chắc chắn tôi không giải thích nhiều. Trực tiếp vứt video vừa ghi lại đi. Điều kỳ lạ là, vẫn chưa nói chuyện trong nhóm 511. Đột nhiên yêu cầu thêm bạn bè của tôi tự nhiên thông qua ngay lập tức. Hắn cũng không nói dài dòng, vừa mở miệng là một câu vô cùng chấn động. Người đàn ông đeo khẩu trang trong video là 503. Sau khi tắt đèn vào ban đêm, quản lý ký túc xá đột nhiên gửi tin nhắn trong nhóm để kiểm tra bất ngờ. Mọi người hãy bật đèn lên, nếu không, báo cáo 6 phạm kỷ luật theo đi chơi qua đêm. Tôi sửng sốt, vội vàng hỏi lại hắn cái quỷ gì thế, hình ảnh tối như vậy, đeo khẩu trang, làm sao bạn nhận ra? 511 giải thích rằng tôi sẽ làm mờ bằng điện thoại di động. Và tôi đã ở với 503 trong 2 ngày qua. Cả hai chúng tôi đều sống trên tầng 5. Tất nhiên tôi nhận ra hắn, đó không phải là những gì anh ấy biết. Bạn còn thông báo trước cho chúng tôi lý do không? Bởi vì hắn cũng là một trong số đó. Đầu óc tôi rối bời, nhưng tôi cũng đã nói ra những nghi ngờ của mình. Nhưng nếu 503 là một trong những kẻ giết người, sao hắn lại bảo chúng ta trốn đi? Trực tiếp tấn công chúng ta không phải tốt hơn sao? Và 511 trả lời rằng tôi đoán là anh ấy là người đứng đầu trong đội của họ. Nói cách khác, trong trường hợp có ai đó thoát chết, vậy thì anh ấy sẽ thất bại. Gửi tin nhắn trước để cảnh báo 503 của chúng ta phải không? Giống như tình hình hiện tại của chúng ta. Tôi vẫn là cái này. Nhưng bạn xem video, hắn không biết. Tôi lén để lại một cái điện thoại để theo dõi. Nhưng anh ta đã đề cập đến 503 khi nói chuyện với cảnh sát. Có nghĩa là anh ta không phải là 503. 511 lại tiếp tục nói, làm sao bạn không chắc chắn? Không phải anh ta phát hiện ra và đang diễn một chiếc điện thoại di động. Tại sao không phát hiện ra? Vừa vặn là video bạn ghi lại là anh ta để xóa bỏ nghi ngờ. Hợp tác với bạn diễn thôi. Tôi im lặng rồi. 511 thái độ kiên định như vậy. Điều này làm tôi cũng có chút dao động. Và tôi có cách để chắc chắn. Điện thoại của tôi có bị phát hiện không? Tôi nhớ điện thoại đó được đặt bên ngoài. Âm thanh quá lớn. Vì vậy, tôi không ngần ngại quay số. Tiếng chuông khổng lồ phát ra từ loa kèn chất lượng. Âm thanh trong đêm tĩnh lặng. Cuộc gọi lập tức bị nhấn. Nhưng tôi cũng nghe rõ rồi. Tiếng chuông không phải ở tầng 2. Nó được truyền lại trên đầu tôi. Quả nhiên điện thoại đó không chỉ bị phát hiện và cũng bị mang đi rồi. Đột nhiên 511 gửi đến một tin nhắn. Bạn nhanh xem trong nhóm hắn nhé. Sắp bắt đầu chơi trò rồi. Muốn tiễn người ta đi tìm đường chết. Tôi chuyển hộp trò chuyện trở lại nhóm. Mới phát hiện ra 503 đang nói không ngừng rất nhiều lời. Nếu cảnh sát đứng về phía họ, điều này có nghĩa là trì hoãn thời gian cũng vô dụng. Chỉ thoát khỏi ký túc xá hoặc phản đối hai lựa chọn của họ. Để đạt được mục tiêu này, chắc chắn sẽ có người trả lời. Ưu tiên chọn các bài hát 404 và 312 không vào nhóm. Các bạn có bất đồng ý kiến không? Vừa rồi điện thoại di động đổ chuông các bạn cũng nghe thấy. Mặc dù không biết chuyện gì đã xảy ra, nhưng tôi khuyên bạn đừng tò mò, bởi vì đây có thể là trò của họ. Là một thủ thuật để thu hút chúng ta tiết lộ vị trí của mình. Tôi có tin nhắn riêng với 404 và 312. Tôi có thể dụ họ trở thành
Nhưng tôi cũng cần sự giúp đỡ của các bạn. Vào lúc này, 511 lại ném ra một câu hỏi, bạn đừng vội, bạn nói đi. Sao bạn biết trước là có người muốn giết chúng tôi? Mục đích của chúng là gì? Vấn đề này là ba chúng tôi đều muốn tìm hiểu. Nhưng không ngờ, lời giải thích của anh ấy là bởi vì bạn đã nói với tôi. 511. Tôi giật mình. Cái gì đây? Vớ vẩn, vô nghĩa. 511 lập tức phủ nhận, bởi vì anh ta vẫn lấy điểm này để nghi ngờ 503. 503 lại giải thích, bạn quên bữa tối. Bạn cầm hộp cơm đến ký túc xá của tôi ăn cùng tôi, sau đó bắt đầu nói lung tung với tôi, bạn không nhớ gì cả. 511 tiếp tục phủ nhận bốc hết. Tôi tự ăn tối ở ký túc xá, và bạn đã nói với tôi. Chỉ có bạn hỏi tại sao khi biết nhiều nội tình như vậy, tôi mới có thể nói ra, cho nên người khác hỏi tôi một câu cũng không để ý. Tôi chỉ trả lời khi bạn hỏi tôi. 503 tiếp tục nói. Nếu không bạn giải thích, tối nay tin nhắn đừng bật đèn. Hắn đang xác nhận phòng ngủ nào có người, tôi hoàn toàn không gửi cho bạn. Làm sao bạn biết có người điên? 511 dường như cuối cùng cũng bắt được lỗ hổng rồi. Bị lộ rồi, tôi gần như nghĩ rằng tôi đã ăn tối với bạn. Bạn đang nói dối. Không tin, mọi người xem cái này đi. Và 503 cũng nói một câu. May mắn thay, lúc đó tôi đã chụp một bức ảnh này. Sau khi tắt đèn vào ban đêm, quản lý ký túc xá đột nhiên gửi tin nhắn trong nhóm để kiểm tra bất ngờ. Mọi người hãy bật đèn lên, nếu không, báo cáo 6 phạm kỷ luật theo đi chơi qua đêm. Cả hai đều ném hình ảnh trong nhóm cùng một lúc. 503 ném là hình ảnh của bữa ăn. Trong ảnh, ngoài hộp cơm của chính anh ta, còn chụp được người bên cạnh 511. Mà 511 ném ra là lịch sử trò chuyện. Đó là lịch sử trò chuyện của anh ấy với 503. Nhưng rõ ràng 503 đã gửi cho anh ta tin nhắn cảnh báo đó. Tôi ngơ ngác. Và trong khi hai người này đang bế tắc, 308 cũng gửi tin nhắn riêng hắn nói một câu càng làm người ta nghe nhiều hơn. Có thể không? Cả hai đều đã thay đổi điện thoại. Tất cả đều nằm trong tay kẻ giết người. Không phải là tôi không nghĩ đến khả năng này, nhưng điều đó không hợp lý, bởi vì 503 đã đưa ra cảnh báo đáng tin cậy. Ví dụ, lúc đầu nói với chúng tôi rằng có một người điên, sau đó còn nhấn mạnh chúng ta đừng bao giờ gặp nhau. Tôi nói với 308, nếu chỉ muốn giết chúng ta, không cần phải phức tạp như vậy. Tôi nghĩ vẫn còn động cơ. 308 lại hỏi tôi, vậy giữa họ xảy ra mâu thuẫn như vậy, có nghĩa là một trong số họ đang nói dối, hoặc cả hai đều không thể tin được. Tôi nghĩ chúng ta nên đoàn kết. Tôi suy nghĩ một chút rồi nói 511 nghi ngờ tương đối cao. Bởi vì 503 đã gửi ảnh đi rồi, và 511 không phủ nhận rằng người trong ảnh không phải là anh ta. Lịch sử trò chuyện có thể bị làm giả. Trước, anh ấy cũng cho tôi xem công nghệ sử dụng hình ảnh điện thoại di động. Lịch sử trò chuyện anh ấy gửi đi có thể là do anh ta photoshop 308 lại không nói rõ nữa. Bạn xem nhóm. Tôi lại vào nhóm, tìm thấy 503 nói vài lời, bao gồm cả nhóm. Làm thế nào để chống lại? Bạn đã dạy tôi. Thậm chí hy sinh người khác. Tôi đã nói với 404.312 rồi. Hãy để họ tập trung trên nền tảng, từ đó có thể trèo tường ra khỏi ký túc xá. Và tiếp theo, trong khi những kẻ giết người đang đối phó với cả hai, chúng ta sẽ đi ra cửa sau. Tôi không quan tâm chuyện gì xảy ra với 511, nhưng kế hoạch này tôi nghĩ là khả thi. Bây giờ nó đã được thực hiện rồi. Theo hay không theo các bạn tự quyết. Phương pháp này nghe có vẻ rất khả thi, mặc dù phải hy sinh hai bạn học vô tội làm mồi nhử, nhưng ai không vô tội. Cho nên tôi là người đầu tiên trả lời trong nhóm. Nhưng không ngờ là 503 gửi tin nhắn riêng cho tôi ngay lập tức. Đây không phải là kế hoạch thực sự. Da đầu tôi tê dại, lập tức hỏi lại, vậy kế hoạch thực sự là gì? 503 nhanh chóng trả lời tôi, một là thật, trốn là giả. Bởi vì có 4 kẻ giết người, vậy chắc chắn họ sẽ chia thành hai nhóm. 2 người đi đánh tay phải, 2 người chặn đường ở cửa sau, và chúng ta sẽ bị chặn 2 trong số những kẻ giết người. Không thể trốn thoát được. Trốn cũng chẳng ích gì. Chỉ có chống lại chúng ta mới có thể sống sót. Chúng tôi bất ngờ, 3 đánh 2 là tuyệt đối không có vấn đề gì. Trường hợp xấu nhất cũng là 2 với 2. Bởi vì bây giờ tôi không hiểu. 511, chuyện quái gì vậy? 3 đánh 2 thậm chí 2 đánh 2. Trong nhóm chúng tôi rõ ràng có 4 người. Nếu 511 là yếu tố không ổn định, vậy 308 trực tiếp bị loại trừ. Tôi nhíu mày. Nhớ lại cẩn thận, mày lập tức phát hiện ra 308 khi tin nhắn riêng cho tôi. Lúc đầu, bạn muốn tôi gặp anh ta. Mặc dù ý nghĩa không rõ ràng lắm, nhưng anh ấy nói muốn tôi đứng về phía anh ấy. Nhưng sau khi nhìn thấy 503 nói chạy trốn qua cửa sau, anh ấy đã đổi ý. Bởi vì hắn đã tìm ra cách giết chúng ta. Không cần phải lôi kéo tôi nữa, đó là ở cửa sau. Tôi hít sâu, đánh một dòng chữ. 308 là kẻ giết người mà bạn cố ý bỏ vào. Hắn lại hỏi tôi biết bạn là người thông minh. Bạn biết tôi nói mà, 3 đánh 2 hoặc 2 đánh 2 có nghĩa là gì? Tôi suy nghĩ một lát và nói, điều này cho thấy bạn sẽ không nói với 511 kế hoạch thực sự. Nếu anh ấy gặp bạn chiều nay, và người điều phối toàn bộ sự việc, hắn tự nhiên sẽ biết. Nếu không, rất có thể hắn là hung thủ. Hắn sẽ chặn chúng ta ở cửa sau, bởi vì trên bề mặt chúng tôi là 3 người chạy ra cửa sau. Nếu phù hợp, bọn họ cũng là phải đi 3 người là an toàn nhất. Tự nhiên bên kia là 2 đánh 2.
Chuẩn bị đi. Chiến đấu đến chết, nhưng chúng tôi đều không ngờ trận chiến này thực ra không đơn giản như tưởng tượng.